Xin chào các bạn, trong kênh YouTube của tôi chỉ có một video là có hơn 1.000 ngày xem, đó là nguồn gốc của tên ngày Hán. Hình như người Việt Nam rất tò mò với sự nhìn nhận của ngày Hoa, tức là Identification of the Chinese. Tôi biết, người Việt luôn thấy ngày Hoa là một dân tộc, giống như người Việt là một dân tộc. Còn trong clip này tôi muốn đưa ra một điều là không phải mỗi người mà bị coi là ngày Hoa đều thấy ngày Hoa là một cộng đồng, huống chi là một dân tộc. Đầu tiên, đối với ngày Hoa, trong đa số trường hợp có thể sử dụng 4 cụm từ để tỏ thân mình: ngày Hoa, ngày Hán, ngày Trung Quốc và dân tộc Trung Hoa. 4 cụm từ này thực ra có ý nghĩa khác nhau về nội dung chính trị, tức là mỗi cụm từ có biểu thị sự nhìn nhận khác nhau. Ngày mà tỏ thân ngày Hoa và ngày mà tỏ thân ngày Hán có lẽ là họ sẽ không thấy họ thuộc về một dân tộc chung. Đối với một số ngày sẽ cảm thấy bị xúc phạm nếu bị một ngày đó gọi là ngày Trung Quốc. Trong lịch sử, ngày Hán là từ ngữ đã có từ trước đến nay. Trong clip nguồn gốc của tên ngày Hán, tôi đã giải thích ý nghĩa bản chất tên của ngày Hán là những ngày đầu hàng, những ngày thống trị du mục từ miền Bắc Trung Quốc đấy. Ví dụ trong thế kỷ 13, ngày Kim là tổ tiên của ngày Mãn Châu, nhưng ngày Mông Cổ gọi ngày Kim bằng ngày Hán. Tại vì khi đó ngày Kim là bị ngày Mông Cổ thống trị. Nhưng ngày Kim sẽ không tự xưng mình bằng ngày Hán. Đối với họ, ngày Hán là những ngày bị họ thống trị và sử dụng chữ Hán. Trong thế kỷ 18, sau khi ngày Mãn Châu thiết lập nhà Thanh, đối với họ, ngày Hán cũng là những ngày bị họ thống trị. Khi ngày Mãn Châu nói quốc nhân và quốc ngữ, ý là ngày Mãn Châu và tiếng Mãn Châu không liên quan gì đến văn hóa Hán. Đến thế kỷ 19, tên ngày Hoa mới ra đời. Khi đó, tên ngày Hoa thật ra chỉ là những ngày di dân từ Trung Quốc, tức là đối với những ngày vẫn sống ở Trung Quốc, họ không được gọi là ngày Hoa, họ sẽ bị gọi theo tên triều đại, tức là ngày Thanh, tại vì khi đó vẫn là triều Thanh. Thật ra trước thế kỷ 19, những ngày di dân từ Trung Quốc sang Đông Nam Á đều được gọi theo tên triều đại, không có tên ngày Hoa. Ví dụ trong thế kỷ 17, có nhiều ngày di dân từ Trung Quốc sang miền Nam Việt Nam, họ bị gọi là ngày Minh, không phải gọi là ngày Hoa. Sở dĩ đến thế kỷ 19 có tên ngày Hoa, tức là di dân Trung Quốc không bị gọi theo triều đại, không bị gọi bằng ngày Thanh, là tại vì khi đó đã có mầm mống của phong trào Duy Tân và cách mạng. Có một số người đi khỏi Trung Quốc đã có ý thức là không muốn bị nhà Thanh thống trị, không muốn làm người dân của nhà Thanh, cho nên họ thà dùng tên ngày Hoa cũng hơn dùng tên ngày Thanh. Có lẽ các bạn sẽ thắc mắc rằng nguồn gốc của tên ngày Hoa là gì? Đúng, tên ngày Hoa không phải là từ dân mà có. Nguồn gốc của tên ngày Hán là lấy từ tên Triều Hán. Tên ngày Hoa là lấy từ tên Trung Hoa. Từ Trung Hoa và từ Trung Quốc là từ ngữ cổ xưa đã có, nhưng từ dân tộc Trung Hoa và từ ngày Trung Quốc thì không phải. Ý nghĩa nguyên bản của từ gọi là Trung Hoa biểu thị văn hóa cao siêu, cho nên ngày xưa có tên Hoa Phục, ý là trang phục cao quý, cũng có Hoa Phong, ý là hình dạng cao quý. Đến thế kỷ 19, những ngày tự xưng mình là ngày Hoa, ý là muốn phân biệt mình với những ngày bị nhà Thanh thống trị và biểu thị mình là ngày có văn hóa. Và sau đó nhà Thanh bị sụp đổ vào năm 1911, chính quyền mới có tên Trung Hoa Dân Quốc, và sau đó Trung Hoa Dân Quốc bị đánh bại và có chính quyền mới do Đảng Cộng sản thiết lập có tên Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, cũng có ý là chỉ mình cao quý và có văn hóa. Tại vì có Trung Hoa Dân Quốc và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa được thiết lập, cho nên mới có tên dân tộc Trung Hoa và tên ngày Trung Quốc. Ý nghĩa nguyên bản của Trung Quốc không giống với ý nghĩa hiện đại. Ý nghĩa nguyên bản của nó là chỉ Trung Nguyên, tức là Hà Nam và Hà Bắc của Trung Quốc hôm nay. Cho nên trở lại 200 năm trước, một người Quảng Đông không thể tự xưng mình là người Trung Quốc. Người Hà Nam có thể, người Hà Bắc cũng có thể, cùng người Quảng Đông phải tự xưng mình là người miền Nam Mỹ Đông. Nhưng bây giờ, tên Trung Quốc đã trở thành tên nói tắt Trung Hoa Dân Quốc hay Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Người Trung Quốc là chỉ những người có quốc tịch Trung Quốc, cho nên những người Hoa hải ngoại không thể tự gọi là người Trung Quốc. Điều đáng chú ý là tại vì tên Trung Quốc thực ra là tên nói tắt, cho nên người Trung Quốc có thể chỉ công dân của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, tức là Trung Quốc do Đảng Cộng sản Trung Quốc lãnh đạo, hoặc có thể chỉ công dân của Đài Loan, tại vì theo pháp lý, quốc hiệu của Đài Loan là Trung Hoa Dân Quốc. Nhưng bây giờ càng nhiều người Đài Loan không chấp nhận mình được gọi là người Trung Quốc, tại vì họ thấy tên Trung Hoa Dân Quốc biểu thị chính quyền thực dân của quốc dân đảng ở Đài Loan.
Như vậy, tên người Trung Quốc là chỉ công dân được lãnh đạo bởi Đảng Cộng sản Trung Quốc. Còn tên người Hán thật ra chỉ người Hán tộc ở Trung Quốc là tên để phân biệt với dân tộc khác ở Trung Quốc. Cho nên người Hoa hải ngoại được xưng mình bằng người Hán thì hơi kỳ lạ. Tương tự với như người Việt hải ngoại được xưng mình bằng người Kim chứ mà với người nước ngoài. Bây giờ người Hoa hải ngoại có thể chỉ được xưng mình bằng người Hoa. Thật ra nếu có ai được xưng mình bằng người Hoa thì ai cũng biết người đó là người Hoa hải ngoại, tức là không có quốc tịch Trung Quốc. Nếu có quốc tịch Trung Quốc thì sẽ được xưng mình bằng người Trung Quốc. Cuối cùng là được dân tộc Trung Hoa. Dân tộc Trung Hoa là một cái tên có ý nghĩa chính trị một cách đặc biệt. Nói chung, dân tộc Trung Hoa có thể chỉ người Hoa hải ngoại và người có quốc tịch ở Trung Quốc. Nhưng trong đó có một điều mâu thuẫn. Người Hoa hải ngoại gốc Hán tộc có thể nói mình là thuộc về dân tộc Trung Hoa, nhưng người Tây Tạng, người Duy Ngô Nhĩ ở hải ngoại sẽ không nói mình là thuộc về dân tộc Trung Hoa. Các bạn thấy đây, người Tây Tạng và người Duy Ngô Nhĩ là một dân tộc ở Trung Quốc. Khi họ là công dân Trung Quốc thì có thể được gọi là dân tộc Trung Hoa, nhưng nếu họ di dân đến nước ngoài thì không. Người Hán cũng là dân tộc ở Trung Quốc, nhưng dù họ là công dân Trung Quốc hay đã di dân đến nước ngoài cũng có thể được gọi là dân tộc Trung Hoa. Tức là có nhiều dân tộc thiểu số ở Trung Quốc khi họ di dân đến nước ngoài sẽ không chấp nhận mình là dân tộc Trung Hoa. Vậy ý nghĩa của tên dân tộc Trung Hoa là sao? Đầu tiên, rõ ràng là không liên quan đến huyết thống. Người Duy Ngô Nhĩ ở Trung Quốc không thể có huyết thống giống với người Hán. Thứ hai, cũng không liên quan đến văn hóa. Nếu vậy thì người Hàn Quốc và người Việt Nam sẽ được gọi là dân tộc Trung Hoa. Tại vì ở Trung Quốc cũng có dân tộc Triều Tiên và Kinh tộc, và họ đều bị Nho giáo ảnh hưởng rất sâu giống với người Hán. Nhưng không có lẽ là dân tộc Triều Tiên và Kinh tộc bên ngoài Trung Quốc được gọi là dân tộc Trung Hoa, không giống với người Hán bên ngoài Trung Quốc. Như vậy, không liên quan đến cả huyết thống và văn hóa thì chỉ có một khả năng là liên quan đến tư tưởng chính trị. Nói đơn giản là những người mà chấp nhận tư tưởng đại thống nhất của Trung Quốc, tức là Trung Quốc có quyền thống trị các dân tộc thiểu số ở Trung Quốc, thì sẽ chấp nhận mình là thuộc về dân tộc Trung Hoa. Nhưng đối với những người không chấp nhận tư tưởng đại thống nhất thì họ sẽ không chấp nhận mình là thuộc về dân tộc Trung Hoa. Ví dụ tôi không chấp nhận, tôi thậm chí thấy tên dân tộc Trung Hoa là một cái tên vô lý. Tôi chỉ chấp nhận tôi là người Mã Lai hay người Mã Lai gốc Hoa. Không chỉ là tôi, có nhiều người Đài Loan và người Hồng Kông cũng không chấp nhận tư tưởng đại thống nhất, cho nên họ chỉ chấp nhận mình là người Đài Loan hay người Hồng Kông. Tôi phải nói mình là người gốc Hoa, tại vì cần phải phân biệt với dân tộc Mã Lai ở Malaysia. Nếu Malaysia không có chính sách dân tộc thì tôi không cần nói tôi là người gốc Hoa, không có ý nghĩa. Tất nhiên cũng có một lý do nữa là tôi phải giải thích tại sao tôi là người Mã Lai nhưng biết nói tiếng Hoa chứ mà của người nước ngoài. Phiền phức.